Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sanity Shop. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình tính năng Dyeing Gas trên các sản phẩm thuộc dòng Swiss Sico Catalyst C1003 Series. Dyeing Gas là một tính năng chỉ có trên các sản phẩm thuộc dòng Swiss Sico Catalyst 1003 Series. Nó cung cấp cơ chế để cảnh báo các hệ thống giám sát rằng thiết bị đang bị mất điện đột xuất trước khi mất kết nối. Khi xảy ra sự cố mất điện đột ngột thì một tụ điện trong switch sẽ trì hoãn việc tắt thiết bị trong một thời gian ngắn. Trong thời gian này thì switch sẽ gửi các thông báo Dyeing Gas qua SysLog Server hoặc SNMP Server. Quản trị viên có thể sử dụng các SysLog này để xác định nguyên nhân mất điện đột ngột và đưa ra các phương án để khắc phục sự cố. Tuy nhiên, các bạn sẽ cần có các SysLog Server hoặc SNMP Server trong mạng để hiển thị và phân tích các log. Nếu đang xử lý các vấn đề liên quan đến nguồn, các bạn có thể sử dụng các SysLog Server miễn phí như là TFTP D64, SolarWinds, Kiwi SysLog Server, vân vân. Trong video này thì mình sẽ sử dụng TFTP D64 Server để làm ví dụ. Để có thể cấu hình Dyeing Gas thì các bạn chuyển chế độ cấu hình sang Advanced. Sau đó truy cập vào menu Status and Statistics, Health and Power. Chúng ta sẽ cấu hình trong phần Dyeing Gas. Dyeing Gas Message sẽ hỗ trợ cấu hình qua SysLog hoặc SNMP Server. Các bạn sử dụng giao thức nào thì có thể enable giao thức đó lên. Nếu cấu hình cả hai thì các bạn sẽ cần chọn server nào là chính trong phần Primary Dyeing Gas Method. Khi đó switch sẽ ưu tiên gửi về Primary Server. Trong ví dụ này thì mình sẽ tích chọn cả hai nhưng sử dụng SysLog làm Primary do nó đơn giản và dễ dựng hơn. Nhấn Apply để áp dụng cấu hình. Tiếp theo chúng ta sẽ cần cấu hình SysLog Server để nhập các log mà Dyeing Gas đẩy về. SysLog Server mình đã dựng trên máy tính của mình bằng phần mềm TFTP D64. IP máy tính của mình là 192.168.1.200. Để cấu hình SysLog Server thì truy cập vào menu Administration, System Log, Remote Log Server. Source Interface các bạn có thể chọn một VLAN cụ thể hoặc để auto đều được. IP này sẽ là IP nguồn để gửi SysLog Server đi. Nhấn dấu cộng để thêm một SysLog Server mới. Server Definition chọn by IP address. Chọn version 4 cho IPv4. Log Server IP address name thì các bạn nhập IP của SysLog Server vào. Mình sẽ nhập IP máy tính của mình vào đây. Port và các thông số khác thì các bạn để mặc định. Nếu thay đổi port thì chúng ta sẽ cần thay đổi trên cả SysLog Server. Nhấn Apply. Ok, như vậy là phần cấu hình đã xong. Để test thử thì mình sẽ rút dây nguồn switch của mình ra. Các bạn có thể thấy switch sẽ đẩy một Dyeing Gas Message tới phần mềm TFTP D64. Chúng ta có thể dựa vào nội dung của message để xác định nguyên nhân và thời điểm xảy ra sự cố, qua đó đưa ra các cách khắc phục sự cố nhanh nhất. Như ví dụ của mình, switch đang báo shutdown do bị mất nguồn. Trường hợp này có thể do dây nguồn bị hỏng hoặc nguồn trên switch bị lỗi. Các bạn có thể thay dây nguồn trước. Nếu switch không lên thì là do hỏng nguồn. Còn nếu switch bị down rồi hoạt động luôn thì có thể do dây nguồn bị lỏng. Ngoài ra thì còn nhiều trường hợp switch bị mất nguồn khác. Các bạn có thể dựa vào SysLog để dự đoán nguyên nhân. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn cấu hình tính năng Dyeing Gas trên dòng Swiss Sico Catalyst C1003 Series. Nếu các bạn có thắc mắc hay góp ý nào thì hãy để lại comment để mọi người cùng trao đổi nhé. Và đừng quên like, share cũng như là subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.